Tiếp tục cập nhật căng thẳng Mỹ-Trung, Trung Quốc bác cáo buộc công tố viên Bắc Kinh đến Mỹ chỉ đạo chiến dịch quấy rối. Dù bị Triều Tiên ngoảnh mặt làm ngơ, Mỹ tiếp tục chia cành olive, mong có hướng đi chung với Bình Nhưỡng. Mỹ trừng phạt quan chức Cuba vì đàn áp biểu tình. Về không gian, Nga phóng mô đun phòng thí nghiệm lên trạm vũ trụ quốc tế. Các thông tin về đại dịch, CDC Mỹ không thay đổi quy định đeo khẩu trang dù biến thể Delta đang hoành hành. Theo chuyên gia Pháp, cuộc sống bình thường sau dịch sẽ khó xảy ra cho đến năm 2022. Tại Thái Lan, du khách tham gia hợp cát Phuket có thể đến những địa điểm khác nhau sau 7 ngày. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy xin được gửi lời chào đến với tất cả quý vị. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu chương trình ngày hôm nay với thông tin sau khi Bộ Tư pháp Mỹ cáo buộc một công tố viên Trung Quốc đã đến Mỹ chỉ đạo chiến dịch quấy rối với ý đồ bắt công dân Trung Quốc hồi hương để đối mặt với các cáo buộc hình sự. Trong một cuộc họp báo thường kỳ vào ngày 23 tháng 7 vừa qua, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc ông Triệu Lập Kiên cho biết Mỹ đang vu khống nỗ lực truy lùng các nghi phạm tội phạm ở nước ngoài của Bắc Kinh. Vào ngày 22 tháng 7, Bộ Tư pháp Mỹ cáo buộc một công tố viên Trung Quốc đã đến Mỹ chỉ đạo chiến dịch quấy rối với ý đồ bắt công dân Trung Quốc hồi hương để đối mặt với các cáo buộc hình sự. Ngay lập tức, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết trong một cuộc họp báo rằng Trung Quốc kêu gọi Mỹ hợp tác với Trung Quốc và không trở thành thiên đường của tội phạm. Cơ quan thực thi pháp luật của Trung Quốc đã tiến hành hợp tác quốc tế, tuân thủ nghiêm ngặt luật pháp quốc tế, hoàn toàn tôn trọng luật pháp và chủ quyền tư pháp ở nước ngoài, đồng thời bảo vệ quyền hợp pháp của các nghi phạm theo luật pháp. Đây là những nỗ lực của Trung Quốc trong việc truy lùng các nghi phạm tội phạm ở nước ngoài. Ông Tu Lan, 50 tuổi, công tố viên của Viện Kiểm sát Nhân dân Hán Dương, là bị cáo mới nhất trong cuộc điều tra đang diễn ra. Vụ việc dẫn đến cáo buộc đối với 9 người tình nghi tham gia hoạt động bí mật nhằm giám sát, quấy rối, theo dõi và ép buộc những người Trung Quốc sống ở Mỹ trở về Trung Quốc thông qua chiến dịch săn cáo. Vào ngày 23 tháng 7, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ bà Wendy Sherman cho biết rằng sau cuộc thảo luận với Thứ trưởng Ngoại giao thứ nhất Hàn Quốc Choi Yong-kun tại Seoul rằng Washington mong muốn có được một hướng đi đáng tin cậy, có thể dự đoán và mang tính xây dựng với Bình Nhưỡng, đồng thời hối thúc Triều Tiên đáp lại những lời kêu gọi đối thoại. Lời kêu gọi này được đưa ra trong bối cảnh Bình Nhưỡng vừa từ chối đối thoại hồi tháng trước. Sau cuộc thảo luận với Thứ trưởng Ngoại giao thứ nhất Hàn Quốc Choi Yong-kun tại Seoul, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ bà Wendy Sherman nói rằng Washington mong muốn có được một hướng đi đáng tin cậy, có thể dự đoán và mang tính xây dựng với Bình Nhưỡng, đồng thời hối thúc Triều Tiên đáp lại những lời kêu gọi đối thoại. Lời kêu gọi này được đưa ra trong bối cảnh Bình Nhưỡng vừa từ chối đối thoại hồi tháng trước. Chúng tôi đề nghị ngồi lại và đối thoại với Triều Tiên, và chúng tôi đang chờ nghe ý kiến từ họ. Tôi biết tất cả mọi người đều đang cảm thông cho người dân Triều Tiên. Họ đang phải đối mặt với tất cả những hoàn cảnh khó khăn nhất do đại dịch gây ra, đe dọa đến an ninh lương thực. Chúng tôi chỉ hy vọng rằng người dân Triều Tiên sẽ có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ cũng bày tỏ quan ngại về việc người dân Triều Tiên đang phải đối mặt với nhiều khó khăn. Khi được hỏi về vai trò của Trung Quốc trong việc giải quyết vấn đề hạt nhân Triều Tiên, bà Sherman gọi đây chắc chắn là một lĩnh vực để hợp tác. Mới đây, chính phủ Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt một Bộ trưởng An ninh Cuba và một đơn vị đặc nhiệm của Bộ Nội vụ vì vi phạm nhân quyền trong việc đàn áp các cuộc biểu tình chống chính phủ hồi đầu tháng này. Chính phủ Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt một Bộ trưởng An ninh Cuba và một đơn vị đặc nhiệm của Bộ Nội vụ vì vi phạm nhân quyền trong việc đàn áp các cuộc biểu tình chống chính phủ hồi đầu tháng này. Quyết định này là bước đi cụ thể đầu tiên của chính quyền Tổng thống Joe Biden nhằm gây áp lực lên chính phủ Cuba, thuận theo lời kêu gọi của các nhà lập pháp Mỹ và cộng đồng người Mỹ gốc Cuba, đồng thời thực hiện lời tuyên bố mà ông Biden đưa ra sau khi cuộc biểu tình bùng nổ hôm 11 tháng 7, rằng Mỹ sẽ sát cánh cùng người dân Cuba giải thoát khỏi sự kìm kẹp thảm khốc của đại dịch cũng như sự đàn áp và đói khổ mà họ phải chịu đựng dưới chế độ độc tài Cuba bao thập niên qua. Bộ Ngân khố Mỹ cho biết các biện pháp trừng phạt được áp dụng đối với toàn bộ đơn vị an ninh của Bộ Nội vụ Cuba và tướng Alvaro López Miera, Bộ trưởng lực lượng vũ trang cách mạng Cuba, vì mô tả ông là thủ lĩnh của một tổ chức có các thành viên đã tham gia vào các hành vi lạm dụng nhân quyền nghiêm trọng. Ngoại trưởng Cuba Bruno Rodriguez trong một thông điệp trên Twitter bác bỏ các biện pháp trừng phạt của Mỹ là vô căn cứ và vu khống.
Chính phủ Cuba đã đổ lỗi cho những kẻ phản cách mạng do Mỹ tài trợ, kích động các cuộc biểu tình nhằm khai thác khó khăn kinh tế do các lệnh trừng phạt của Mỹ gây ra. Chuyển sang một thông tin về không gian, thưa quý vị, vừa qua thì Nga đã phóng thành công một mô đun phòng thí nghiệm bị trì hoãn từ lâu cho trạm vũ trụ quốc tế nhằm cung cấp thêm không gian cho các thí nghiệm khoa học và không gian cho phi hành đoàn. Tại Nga, tên lửa đẩy Proton-M mang theo mô đun Nauka đã cất cánh theo lịch trình lúc 7 giờ 58 tối, theo giờ địa phương, từ cơ sở phóng vũ trụ ở Baikonur, Kazakhstan. Các anten điều hướng và các mảng năng lượng mặt trời được triển khai đúng cách sau một vụ phóng hoàn hảo đặt mô đun trong hành trình kéo dài 8 ngày đến tiền đồn quỹ đạo. Sau một loạt các thao tác thì mô đun nặng 20 tấn được thiết lập để cập bến trạm vũ trụ quốc tế ở chế độ tự động vào ngày 29 tháng 7. Việc ra mắt Nauka, còn được gọi là mô đun phòng thí nghiệm đa năng, đã nhiều lần bị trì hoãn vì các vấn đề kỹ thuật. Ban đầu nó được lên kế hoạch để tăng vào năm 2007. Trước khi Nauka cập bến nhà ga thì một trong những mô đun cũ của Nga khoan đi bộ ngoài không gian Pier sẽ cần được tháo ra và loại bỏ để có một chỗ cho mô đun mới. Các nhà kiểm soát không gian của Nga có kế hoạch thực hiện cuộc điều động vào thứ Sáu sau khi họ kiểm tra và xác nhận rằng hệ thống của Nauka hoạt động bình thường và mô đun đã sẵn sàng để cập cảng. Thưa quý vị, theo tờ Times of Israel, ngày 22 tháng 7, Bộ Ngoại giao Israel cho biết đại sứ Israel tại Ethiopia, Alele Atmasu, đã gửi công hàm tới Liên minh châu Phi AU để đề nghị được trở lại làm quan sát viên sau 2 thập niên mất tư cách này. Ngoại trưởng Israel Yair Lapid đã gọi đây là một ngày đáng nhớ trong quan hệ Israel-châu Phi. Thông báo của Bộ Ngoại giao Israel nêu rõ rằng bước phát triển mới trong quan hệ Israel-AU là nhờ vào sự hợp tác tốt đẹp trong chống dịch Covid-19 và chống khủng bố. Israel từng là quan sát viên của Tổ chức Đoàn kết châu Phi cho đến năm 2002, khi tổ chức này giải thể và trở thành AU. Tại thời điểm đó, thì Libya đã đề nghị loại bỏ tư cách này của Israel. Israel có quan hệ chính thức với 46 thành viên AU, tái thiết lập quan hệ với Guinea năm 2016 và Cộng hòa Chad vào năm 2019. Tháng 10 năm 2020, Israel đã ký thỏa thuận bình thường hóa quan hệ với Sudan. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19 tại Úc, vào ngày 23 tháng 7 vừa qua, chính phủ New Zealand đã tuyên bố tạm dừng bong bóng đi lại với Úc trong ít nhất là 8 tuần. Trong tuyên bố đưa ra vào sáng ngày 23 tháng 7, Thủ tướng New Zealand bà Jacinda Ardern cho biết biến chủng Delta đã làm gia tăng mức độ rủi ro và vì thế nước này cũng phải thay đổi chính sách bong bóng du lịch với Úc. Từ 11 giờ 59 phút đêm nay, người dân Úc sẽ không được đến New Zealand mà không phải cách ly. Quy định này sẽ được áp dụng trong ít nhất 8 tuần. Vào thời điểm này, chúng tôi sẽ hỗ trợ việc sắp xếp đi lại của mọi người. Chúng tôi cam kết rằng sẽ đưa những người dân New Zealand và Úc trở về nhà. Trong 7 ngày tới, chúng tôi sẽ bố trí máy bay để đưa tất cả công dân hiện đang ở Úc về nước. Theo quy định mới, tất cả những người từ Úc về New Zealand phải trình kết quả xét nghiệm âm tính trước khi lên máy bay. Trong đó, những người từ bang New South Wales, nơi dịch đang bùng phát mạnh, khi trở về New Zealand sẽ phải cách ly tập trung 14 ngày. Còn những người từ bang Victoria sẽ phải tự cách ly tại nhà ở New Zealand và gửi kết quả xét nghiệm COVID-19 vào ngày thứ 3 cách ly cho cơ quan chức năng. Trước đó, khi dịch COVID-19 có dấu hiệu vượt khỏi tầm kiểm soát tại Úc, New Zealand cũng đã tạm dừng bong bóng đi lại với bang New South Wales, Victoria và bang Nam Úc. Còn tại Mỹ, trong một cuộc họp báo vào ngày 22 tháng 7 vừa qua, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC, bà Rochelle Walensky vẫn cho biết rằng ngay cả khi biến thể Delta đang hoành hành khắp đất nước, số lượng ca mắc ngày một tăng cao, thì cơ quan này vẫn không thay đổi về hướng dẫn đeo khẩu trang, tức là nếu đã được tiêm chủng đầy đủ, việc đeo khẩu trang hay không chỉ là sự lựa chọn. Trong một cuộc họp báo vào ngày 22 tháng 7 vừa qua, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC, bà Rochelle Walensky cho biết, ngay cả khi biến thể Delta đang hoành hành khắp đất nước, số lượng ca mắc ngày một tăng cao, thì cơ quan này vẫn không thay đổi về hướng dẫn đeo khẩu trang. Nếu bạn chưa được tiêm chủng, bạn nên tiếp tục đeo khẩu trang. Nếu bạn đã được tiêm chủng đầy đủ rồi, bạn sẽ nhận được sự bảo vệ đặc biệt từ vaccine. Tuy nhiên, bạn có quyền lựa chọn biện pháp bảo vệ bổ sung nếu muốn. Bà Walensky đã từ chối cho biết CDC có xem xét thay đổi hướng dẫn hay không. Vào tháng 5, thì CDC đã nới lỏng hướng dẫn về việc đeo khẩu trang để những người được tiêm chủng đầy đủ không cần đeo khẩu trang ở hầu hết các địa điểm công cộng. Nhận xét của bà được đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rằng CDC có khả năng sẽ khuyên trẻ em chưa được tiêm chủng nên đeo khẩu trang khi đến trường, trong bối cảnh các quận trên toàn quốc chuẩn bị mở cửa trở lại cho năm học tới.
Thưa quý vị, nếu như ở Việt Nam chúng ta có những chiếc xe không đồng, những bữa cơm từ thiện hay là những cây ATM gạo để giúp đỡ cho người nghèo trong lúc dịch bệnh, thì ở Campuchia họ cũng có những chiếc xích lô chở đầy ắp thức ăn, nước uống và các vật dụng thiết yếu hàng ngày. Những hành động này để giúp cho con người với con người thể hiện tình cảm với nhau trong lúc khốn khó, thả một ngọn nến ấm áp xuống bầu không khí âm u của đại dịch toàn cầu. Xích lô xe kéo 3 bánh từ lâu đã trở thành lựa chọn phổ biến cho những du khách muốn ngắm cảnh và tận hưởng sự náo nhiệt của Phnom Penh. Tuy nhiên, dưới tác động của đại dịch Covid-19, không chỉ có thủ đô xinh đẹp của Campuchia mà bất cứ quốc gia du lịch nào, tác động của đại dịch là vô cùng lớn. Do không thể kiếm tiền như trước dịch, những người lái xe xích lô ở Campuchia đang đổ xô đến các đường phố ở thủ đô Phnom Penh. Thay vì buồn bã, họ chọn cách chia sẻ với cộng đồng bằng cách chở đầy đồ ăn và các nhu yếu phẩm phía trước. Sáng kiến này bao gồm 10 phòng đựng thức ăn vẽ tay đầy màu sắc được đặt trên đỉnh xe xích lô, sau đó được đóng tại các điểm khác nhau trong thành phố để những người có nhu cầu có thể thực hiện và những người có phương tiện có thể quyên góp. Tôi rất hạnh phúc về dự án này. Với công việc từ thiện, tôi cảm thấy mình như được tái sinh. Chưa có ai cho tôi thức ăn hàng ngày như thế này. Tôi rất biết ơn. Giờ tôi có thể ngủ ngon vào ban đêm được rồi. Trước khi dự án này bắt đầu, tôi không thể ngủ ngon vì lo lắng rằng ngày hôm sau tôi sẽ không kiếm đủ tiền để mua thức ăn. Anh Hao Chang, một sinh viên 21 tuổi ở Phnom Penh, là người nảy ra ý tưởng về các ngân hàng thực phẩm di động này sau khi chứng kiến những người đạp xích lô gặp khó khăn, và nói thêm rằng anh hy vọng sáng kiến này sẽ giúp những chiếc xích lô mang tính biểu tượng của Campuchia sống sót sau đại dịch. Dự án này đã được thực hiện trong khoảng 3 tháng và chúng tôi đã nhận được rất nhiều phản hồi tích cực. Vào thời điểm đó, chúng tôi đang tham gia khóa cứu trợ Covid-19 để giúp đỡ hàng trăm người mắc kẹt trong vùng. Chúng tôi đã cho họ thức ăn và những thứ khác. Chỉ vài tuần sau khi nảy ra ý tưởng này, chúng tôi đã nhận được rất nhiều sự ủng hộ từ các nhà tài trợ, bạn bè và gia đình của họ. Tất cả đều yêu thích dự án. Vì vậy, dự án đến nay đã đạt được rất nhiều kết quả khả quan. Nhiều người muốn mở rộng nó ra các tỉnh thành khác nhau. Đối với những nỗ lực của người lái xích lô, tổ chức Local for Local của anh Hao Chang sẽ trả cho những người lái xích lô một mức lương nhỏ, khoảng 17,5 đô la mỗi tuần, để giao thức ăn, nước uống và các nhu yếu phẩm khác cho những người dễ bị tổn thương nhất ở Phnom Penh. Thưa quý vị, Đài Loan đang phải đối mặt với đợt bùng phát Covid-19 trong cộng đồng từ tháng 4 sau nhiều tháng kiểm soát đại dịch thành công. Từ giữa tháng 5 thì chính quyền hòn đảo ban lệnh hạn chế tụ tập đông người và dùng bữa tại nhà hàng, chỉ cho phép mua đồ ăn mang đi. Và cũng từ đó thì Covid-19 đã khiến cho người dân Đài Loan hạn chế di chuyển, tăng cường mua đồ ăn trực tuyến, dẫn đến lượng rác thải nhựa dùng một lần tăng vọt. Theo ông Lin Yu Hue, lãnh đạo phòng tái chế rác thuộc Cục Bảo vệ Môi trường Đài Loan, số rác thải liên quan đến đóng gói đồ ăn ở Đài Bắc từ tháng 1 tới tháng 5 đã tăng 85% so với cùng kỳ năm ngoái. Riêng trong tháng 5 thì Đài Bắc đã thải ra hơn 10 tấn rác có thể tái chế so với hơn 7 tấn một năm trước. Phần lớn số rác này là hộp xốp, bát đũa dùng một lần làm từ giấy và nhựa, gây lo ngại cho các nhà bảo vệ môi trường. Bên cạnh đó thì tại khu vực Tân Đài Bắc, khu đô thị xung quanh Đài Bắc, có lượng rác thải tái chế tăng 50% trong tháng 5 so với cùng kỳ năm ngoái. Dù đồ sử dụng một lần và đồ nhựa đều bị cấm tại các quầy kinh doanh ăn uống và siêu thị. Đa số nhà hàng nhỏ và cửa hàng đồ uống, những nơi cung cấp đồ nhựa dùng một lần lớn nhất, lại được miễn áp dụng chính sách này. Đây cũng là ngành dịch vụ có lượng giao hàng tăng mạnh nhất giữa đại dịch. Mới đây thì giáo sư Jean-François de Fraissy, cố vấn của chính phủ Pháp cho biết rằng việc trở lại cuộc sống bình thường sau Covid-19 có thể sẽ không xảy ra cho đến năm 2022 hoặc thậm chí là năm 2023. Ông de Fraissy cũng nói thêm rằng Pháp có thể sẽ ghi nhận tới hơn 50.000 ca nhiễm Covid-19 mới hàng ngày vào đầu tháng 8 và đến nửa cuối tháng 8. Hệ thống y tế của nước này sẽ bị quá tải. Vừa qua, Trung tâm xử lý tình hình kinh tế của chính phủ Thái Lan CESA đã thông qua một quy định mới cho phép những du khách nước ngoài tham gia chương trình thí điểm hợp các Phuket đến các địa điểm du lịch khác ở 3 tỉnh miền Nam vào nước này sau 7 ngày kể từ ngày 1 tháng 8. Theo đó, các địa điểm du lịch được phép đón du khách nước ngoài tham gia chương trình thí điểm trên tại hòn đảo nghỉ dưỡng nổi tiếng Phuket, bao gồm Koh Samui, Koh Phangan và Koh Tao ở tỉnh Surat Thani, Koh Phi Phi, Koh Ngai và Ralipay ở tỉnh Krabi, và Khao Lak, Koh Yao Yai và Koh Yao Noi ở tỉnh Phang Nga.
Người phát ngôn của CESA Thanakorn Wangpongkonchana cho hay quy định trên được CESA thông qua hôm 22 tháng 7 vừa qua và tỉnh trưởng của 3 tỉnh nói trên được yêu cầu làm việc với khu vực tư nhân cũng như các dịch vụ dân sự để tìm kiếm sự hợp tác từ những người sống trong các khu vực đó. Tổng cục Du lịch Thái Lan TAT dự kiến sẽ đề xuất các điểm du lịch bổ sung sẽ được mở cửa trở lại sau đó cho khách du lịch quốc tế. Để đảm bảo kiểm soát dịch Covid-19, Thái Lan đã áp dụng các biện pháp nghiêm ngặt đối với việc mở cửa trở lại Phuket. Theo những biện pháp này, thì trước khi lên máy bay đến Thái Lan, du khách phải có đủ 5 loại giấy tờ, gồm chứng nhận nhập cảnh COE, giấy chứng nhận y tế xác nhận xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 không quá 72 giờ trước chuyến bay. Trừ trẻ em dưới 6 tuổi, bảo hiểm Covid-19 có hạn mức chi trả ít nhất 100.000 đô la. Bằng chứng thanh toán tiền ăn ở và xét nghiệm Covid-19 và giấy chứng nhận tiêm chủng ngừa Covid-19 đủ liều ít nhất 14 ngày trước. Theo TAT, trong khoảng thời gian từ ngày 1 đến ngày 21 tháng 7, thì Phuket đã đón 9.358 du khách nước ngoài, trong khi lượng khách đặt phòng từ tháng 7 đến tháng 9 đạt 244.703 đêm cho một phòng, tạo ra doanh thu 534 triệu bạc, khoảng 16,2 triệu đô la. Vào ngày 22 tháng 7 vừa qua, Bộ trưởng Môi trường và Đô thị hóa Thổ Nhĩ Kỳ Murat Kurum và đặc phái viên Hoa Kỳ về khí hậu John Kerry đã gặp nhau tại Naples của Ý. Cuộc tụ họp được tổ chức tại cung điện Palazzo Real lịch sử trong khuôn khổ hội nghị Bộ trưởng Môi trường G20. Các bộ trưởng của các nước G20 và đại diện của các tổ chức liên quan đã trao đổi về các vấn đề cấp bách của môi trường và tìm kiếm một giải pháp cho các vấn đề khác như là ô nhiễm đa dạng sinh học, suy thoái đất nông nghiệp, sa mạc hóa, sử dụng nước và các nguồn tài nguyên thiên nhiên không bền vững. Vừa qua, Bộ trưởng Nội vụ Mỹ bà Tip Haaland đã đề cập đến tình trạng hạn hán hiện nay ở phía Tây của đất nước tại một cuộc họp báo ở Denver của Colorado. Bà cho biết rằng là mức độ ảnh hưởng của biến đổi khí hậu đã khiến cho nhiều trận cháy rừng kéo dài, kéo theo tình trạng hạn hán nghiêm trọng. Hạn hán không chỉ ảnh hưởng tới một cộng đồng mà nó còn ảnh hưởng đến tất cả mọi người. Qua đó, bà kêu gọi toàn bộ người dân đều phải có vai trò sử dụng nước một cách khôn ngoan, quản lý tài nguyên hiệu quả, hợp tác và tôn trọng lẫn nhau trong thời gian đầy thử thách này. Bà Haaland cũng nói thêm rằng các khoản đầu tư được đề xuất của Tổng thống Biden sẽ cung cấp nhiều nguồn vốn cần thiết cho cuộc khủng hoảng hạn hán bằng cách đầu tư vào các chương trình tái chế và tiết kiệm nước, các khu định cư nước, bộ lạc và an toàn đập. Cam kết của chính quyền trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng này cũng như là việc phản ánh trong năm tài chính 22 được công bố gần đây, bao gồm khoản đầu tư là 1,5 tỷ đô la. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.